chào cả nhà. Hôm nay Biết Quê miền Tây xin chia sẻ cách làm món bánh phu thê hay còn gọi là bánh su xê. Với cách làm này thì rất đơn giản. Bánh của chúng ta dai giòn, màu thì đẹp nữa. Có nhân đậu bên trong màu vàng nhìn rất là đẹp mắt luôn. Cách làm như thế nào thì mình mời cô chú anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với mình nha. Nguyên liệu để làm món bánh này, mình chuẩn bị 200g bột năng, 100g cơm dừa cứng cải, cùng với 100g đậu xanh, một chút xíu muối, cùng với 120g đường và 2 ống vani, một ít mè rang. Cuối cùng là 450ml nước lá dứa. Đầu tiên mình sẽ đi nấu đậu xanh trước để làm phần nhân nha. Ở đây mình sử dụng 100g đậu xanh cà vỏ. Đậu này mình đã ngâm trước 2-3 tiếng và rửa sạch rồi ha. Tiếp theo mình sẽ cho nước vào xem xét mặt đậu. Mình cho thêm nửa muỗng cà phê muối cho phần đậu này có thêm vị đậm đà. Rồi chúng ta bật lửa lên, nấu cho phần đậu này sôi lên. Lúc này nước đã sôi, mình sẽ hớt bọt bỏ. Rồi mình bớt lửa lại, mình nấu với lửa vừa nha các bạn. Mình nấu đậu trong thời gian khoảng 15 đến 20 phút cho đậu chín mềm. Trong thời gian đợi nấu đậu thì mình sẽ đi trộn bột. Mình chuẩn bị một chảo lớn. Mình pha bột trong đây để lát nữa mình xên bột luôn ha. Mình cho vào chảo 200g bột năng, cùng với 100g đường. Tùy theo khẩu vị gia đình mà các bạn có thể gia giảm phần đường này ha. Mình cũng cho thêm nửa muỗng cà phê muối để cho phần vỏ bánh của chúng ta thêm vị đậm đà hơn. Sau đó mình cho vào phần bột này 450ml nước lá dứa. Rồi mình trộn cho phần bột này đều lên luôn ha. Ở đây thì mình sử dụng lá dứa tươi, xay ra lấy nước. Còn các bạn không có lá dứa tươi thì sử dụng tinh chất lá dứa để làm màu cho món bánh nha. Mình khuấy cho đều lên. Sau đó mình sẽ cho bột nghỉ khoảng 20 phút nha các bạn. Sau 15 phút, đậu của chúng ta đã cạn nước. Mình cho vào đây 20g đường luôn nha. Cùng với một muỗng canh dầu ăn luôn, để cho phần nhân của chúng ta thêm mịn màng hơn. Rồi mình trộn cho đều lên. Mình xên đậu với lửa vừa, cho đậu mềm dẻo lại luôn nha các bạn. Lúc này phần nhân đậu của mình đã khô và tạo thành một khối mịn dẻo. Mình sẽ cho một ống vani vào cho thơm. Rồi mình tắt lửa luôn ha các bạn. Mình sẽ trộn cho phần vani này đều với phần đậu luôn nha. Mình sẽ để phần đậu này qua một bên cho đậu nguội. Đợi đến khi đậu nguội thì mình sẽ tiếp tục đi qua nhân. Nhân lúc này đã nguội rồi, mình rửa tay thật sạch và bắt đầu nắn nhân luôn ha. Mình bắt một ít nhân rồi bắt đầu vo tròn lại. Tiếp theo như vậy, mình nắn hết phần nhân còn lại luôn nha các bạn. Bây giờ phần nhân của mình đã nắn xong rồi. Và bột của mình lúc này cũng đã được 20 phút rồi. Mình bắt đầu đi xên bột luôn ha. Bột của mình để nãy giờ đã lắng xuống. Mình khuấy cho bột đều lên rồi mới bật bếp lên nha. Lúc này bột đã tan đều rồi. Mình bật bếp lên và xên với lửa nhỏ. Mình xên bột như vậy, cũng như là mình lấy chùng bột vậy đó. Lúc mình hấp bánh, bột sẽ không lắng xuống dưới đáy nha. Và để lát nữa mình nắn bánh sẽ dễ hơn. Khi bột hơi nóng lên thì mình sẽ cho cơm dừa vào trong bột luôn. Ở đây thì mình sử dụng 100g cơm dừa nha các bạn. Lúc xên bột các bạn đừng nên xên lâu quá nha. Còn nếu các bạn lỡ xên hơi lâu, phần bột trong và dẻo lại
thì mình sẽ gói bánh như chè cho nước rồi hấp bình thường nha. Mình cho vào đây một ống vani cho thơm luôn ha các bạn. Rồi mình cũng trộn cho đều lên. Bột của mình như vậy là được rồi nè các bạn. Mình sẽ tắt lửa luôn ha. Và đi chuẩn bị khuôn để hấp bánh luôn nha cả nhà. Mình múc một ít bột cho vào khuôn. Khuôn này thì mình đã có thoa dầu rồi. Rồi mình dàn cho mỏng đều phần dưới ra. Sau đó mình cho nhân vào giữa, rồi ấn nhẹ xuống. Tiếp theo mình sẽ cho phần bột lên trên phần nhân này ha các bạn. Như vậy là mình đã xong một cái rồi nè các bạn. Với cách làm này rất là đơn giản là mình đã có ngay được cái bánh phu thê rồi. Tiếp theo mình làm hết phần bánh còn lại luôn. Bột của mình đã cho vào khuôn xong rồi. Bây giờ mình sẽ cho vào nồi để hấp bánh. Lúc này nước đã sôi rồi, mình sẽ cho khuôn bánh vào nồi hấp. Mình đậy nắp lại và hấp trong thời gian 15 phút nha các bạn. Trên nắp thì mình quấn cái khăn như vậy nè, để cho hơi nước không rớt xuống bánh, làm bánh của chúng ta bị nhão ha. Sau 15 phút, mình mở ra thấy bánh trong lại như vậy nè, là bánh của chúng ta đã chín rồi. Mình sẽ lấy bánh ra luôn nha. Mình đợi bánh hơi nguội rồi sẽ gói bánh nha các bạn. Lúc này bánh của chúng ta đã nguội rồi. Mình cho vào đĩa có lót màng bọc thực phẩm một ít nè. Rồi mình cho phần mặt bánh xuống phần mè nha. Lúc gói bánh các bạn rửa tay thật sạch, rồi gói bánh bằng tay luôn cho dễ. Rồi sau đó mình dùng màng bọc thực phẩm gói bánh lại. Mình cố gắng gói bánh hơi chặt tay, cho các góc bo tròn lại sẽ đẹp hơn. Như vậy là mình đã làm xong một cái bánh phu thê rồi đó các bạn. Tiếp theo như vậy mình làm hết phần bánh còn lại luôn nha. Bánh phu thê thường được dùng trong đám cưới vì có ý nghĩa hạnh phúc cho các cặp đôi, mà còn tượng trưng cho sự thủy chung sắc son, bền chặt trong tình yêu của vợ chồng. Với lượng bột trên thì mình làm ra khoảng 16 cái bánh thành phẩm. Như vậy là mình đã làm xong món bánh phu thê rồi nè các bạn. Mình sẽ để nguội vài tiếng rồi cắt ra cho các bạn xem thử bên trong ha. Tùy theo các bạn gói bánh lớn hay nhỏ, còn với lượng bột trên thì mình gói ra được 16 cái bánh. Bánh của mình đã nguội rồi, giờ mình sẽ cắt ra một cái cho các bạn xem. Bánh của mình có màu sắc rất đẹp, phần vỏ bánh trong và có độ dai vừa phải. Kèm với cơm dừa sợi lúc ăn có độ dai giòn sần sật. Phần nhân đậu xanh thì thơm béo, với độ ngọt vừa phải. Bánh này thường dùng trong các dịp lễ hội. Mọi người hay dùng làm quà đi mâm trong ngày lễ hỏi quà cưới. Còn nếu các bạn muốn thưởng thức hương vị bánh này thì hãy vào bếp làm bánh với công thức mình chia sẻ nha. Nếu các bạn thích cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.